chào các bạn, hôm nay Ngân sẽ ở đây để cùng các bạn tìm hiểu cái cơ chế hoạt động của các loại hyaluronic acid được sử dụng trong Hyalur Repair Serum của Mini Garden nhé các bạn nhé. Ở tài liệu này thì Ngân sử dụng tài liệu kỹ thuật của hãng đó là Kipai Corporation by Chemical Div. Và chúng ta cùng xem rằng là tại sao có những loại cùng là hyaluronic acid nhưng mà có những loại thì với giá thành chỉ 3-4 triệu hoặc là cùng lắm là 20 triệu, 30 triệu 1 kg thôi. Nhưng mà có những loại thì lại có giá thành rất là cao, ví dụ như loại Hyalur Repair. Hyalur Repair của chúng ta đang tìm hiểu ở đây lại có giá lên đến gần 300 triệu 1 kg nguyên liệu. Thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ở cái slide của hãng ngày hôm nay nhé. Nên sẽ cùng chia sẻ với các bạn. Thì cái điểm khác biệt giữa điểm khác biệt quyết định giá thành của các loại nguyên liệu hyaluronic acid nó sẽ phụ thuộc vào cái cấu trúc phân tử của loại hyaluronic acid đó. Nếu như những loại hyaluronic acid thông thường dạng muối, ví dụ như sodium hyaluronate, nó sẽ chỉ có thể cấp ẩm trên bề mặt da của chúng ta bởi vì cấu trúc phân tử của nó rất là lớn và nó không thể len lỏi vào bên sâu bên trong làn da của chúng ta, và nó chỉ dừng lại ở việc đó là cấp ẩm cho làn da của chúng ta thôi. Thì giá thành của thì như Ngân đã chia sẻ với các bạn, giá thành của nó sẽ chỉ dao động trong khoảng dưới 20 đến 30 triệu 1 kg mà thôi. Nhưng ngược lại có những loại nó có những cái tác dụng cao hơn và vì thế nó có giá thành cao hơn rất là nhiều, thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ngày hôm nay nhé. Ở đây chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về structure, cấu trúc của Hyalur Repair. Hyalur Repair là một loại hyaluronic acid có cấu trúc đặc biệt, tạo cái chức năng màng chắn phục hồi làn da của chúng ta. Thì khác với những loại hyaluronic acid thông thường, em này có cấu trúc phân tử siêu nhỏ và nó được gắn với một cái gốc glycerin backbone. Chính vì thế nó có cấu trúc siêu nhỏ và có khả năng giúp chúng ta phục hồi cái cấu trúc da của chúng ta. Chúng ta có thể so sánh ở đây ạ. Chúng có so sánh 3 tình trạng da. Thứ nhất là da healthy skin, da khỏe mạnh; da dry skin là da khô; và tiếp là da đã được sửa chữa bởi Hyalur Repair của chúng ta. Thì làn da khỏe mạnh của chúng ta, cái tế bào sừng, lớp tế bào sừng được hoạt động giống như một màng chắn ngăn cản cái tình trạng mất nước và bay hơi trên làn da của chúng ta. Khi da của chúng ta bị khô, đối với những làn da khô thì cái lớp màng này nó sẽ bị mất cân bằng, dẫn đến cái tình trạng là da của chúng ta mất nước và dẫn đến khô. Và khi được sửa chữa thì Hyalur Repair sẽ sửa chữa những cái tế bào sừng, cái lớp sừng nó bị mất cân bằng này, và khi sửa chữa thì cái lớp màng chắn này nó được phục hồi trở lại và giúp làn da của chúng ta được cấp ẩm và được trở nên khỏe mạnh hơn. Chúng ta có thể quan sát đây, làn da khỏe mạnh thì cái tế bào sừng của chúng ta gồm hai lớp. Lớp thứ nhất là lớp lipid, tiếp theo đến lớp nước, lipid đến nước. Nhưng khi mà làn da của chúng ta nó bị sập sệ, mất cấu trúc thì bạn có thể thấy đấy ạ, nó đi xuống đi lên, đi xuống đi lên, nó mất cái cấu trúc hoàn toàn, và từ đó dẫn đến cái tình trạng là da của chúng ta nó bị nếp nhăn này, da của chúng ta nó khô, nó không được mịn màng và nó xảy ra những cái tình trạng bong tróc da. Bạn sờ vào làn da của chúng ta thì nó sẽ không được mịn màng, và khi nó được khôi phục thì các bạn thấy đấy ạ, cái Hyalur Repair nó len lỏi vào bên trong cấu trúc da của chúng ta, và nó len lỏi vào cái tầng nước của chúng ta. Bạn biết rằng là một cái phân tử HA này khi mà nó vào môi trường nước trong làn da của chúng ta thì nó có thể gia tăng kích thước phân tử đến 1000 lần. 1 gram HA có thể giữ được đến 6 lít nước cho làn da của chúng ta, và nó giữ nước cho làn da của chúng ta, đồng thời nó tạo cái mối nối liên kết giữa cái lớp water layer và đến với cái lớp lipid layer, giúp cho làn da của chúng ta nó căng lên, nó trở nên mịn màng hơn, căng bóng hơn. Và đặc biệt đối với các chị em bước vào cái độ tuổi lão hóa da rồi ý, thì trước nay các chị em chỉ có thể có suy nghĩ rằng là collagen là thứ giúp tôi phục hồi lão hóa. Nhưng thực tế thì thông qua cái slide này thì bạn có thể biết rằng là bên trong làn da của chúng ta thì nó còn có cả HA nữa. Và khi làn da của các bạn nó bị mất nước, mất HA, cấu trúc của chúng ta trở nên sập sệ rồi, thì chúng ta cũng gặp cái tình trạng là nếp nhăn, bởi vì cái cấu trúc da của chúng ta nó trở nên sập sệ. Nếu như collagen bạn cho là một sản phẩm chống lão hóa tốt thì HA sẽ được coi là một thần dược giúp bạn chống lão hóa cho làn da của các bạn. Đối với các chị em mà gặp nếp nhăn thì các chị em sử dụng các sản phẩm có chứa Hyalur Repair thì một thời gian thôi da của chúng ta sẽ được sắp xếp và khôi phục lại cấu trúc và nó trở nên căng lên, và giúp cái nếp nhăn của chúng ta dần nó trở nên mờ đi. Thì đó là cái công dụng của Hyalur Repair mà chúng ta dễ thấy, và đây là điều mà khiến nó trở nên đắt đỏ như thế. Nếu như hyaluronic acid thông thường bạn chỉ hy vọng ở việc nó cấp ẩm trên bề mặt da của các bạn, thì Hyalur Repair nó không chỉ cấp ẩm và nó còn giúp da của chúng ta nó phục hồi cấu trúc và giữ ẩm từ bên trong. Vì thế nó có giá thành rất là cao. Và chúng ta sẽ cùng xem là sự kết hợp của nhiều loại hyaluronic acid được sử dụng trong Hyalur Repair Serum thì nó sẽ như nào ạ?
ở trên lớp tầng trên bề mặt da của chúng ta thì có hyalurosan, có 2 lớp hyalu, đó là hyalurosan và hyalu-VLP. Thì lớp này được hoạt động bằng cách là covering, bao phủ cái bề mặt làn da của chúng ta và cấp ẩm trên bề mặt làn da của chúng ta, cho các bạn cảm giác làn da của chúng ta nó căng mịn ngay sau khi chúng ta sử dụng. Và tiếp theo là đến lớp thứ hai là đến Hyalu Oligo. Hyalu Oligo thì nó sẽ len lỏi vào bên trong làn da của chúng ta, nó cấp ẩm từ bên trong chứ không còn ở bên ngoài nữa. Và Hyalu Oligo này thì tất nhiên là nó sẽ đắt đỏ hơn so với Hyalurosan và Hyalu-VLP rồi. Và nếu như thông thường Hyalurosan là những loại thông thường bạn sử dụng, bạn sẽ gặp tình trạng là nó sẽ bị bay hơi sau một thời gian sau khi bạn sử dụng. Thì Hyalu-VLP thì sau khi nó lên làn da của các bạn rồi, nó sẽ tạo một lớp màng ngăn cản cái hiện tượng bay hơi và hiện tượng mất nước cũng như hiện tượng rửa trôi trên làn da của các bạn. Thì các bạn yên tâm là các bạn sử dụng các sản phẩm có chứa Hyalu-VLP này thì làn da của các bạn những cái dưỡng chất bạn cung cấp vào bên trong, ví dụ như Hyalu Oligo hay Hyalu Repair, nó vẫn sẽ được giữ đảm bảo trên làn da của các bạn mà nó sẽ không bị bay hơi, không bị rửa trôi mất đi. Và đến tầng tiếp theo là đến tầng bảo vệ của Hyalu Repair. Hyalu Repair thì bạn thấy những cấu trúc nó rất siêu nhỏ đấy ạ, siêu nhỏ, và nó sẽ sửa chữa những cái cấu trúc da của chúng ta từ da tổn thương, da sập sệ trở thành làn da khỏe mạnh, căng bóng. Và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cụ thể hơn về cái công dụng của 4 loại hyaluronic acid này ở trong biểu đồ sau. Đầu tiên là cái tầng đầu tiên là hyalurosan. Thì cái tầng này nó rất là lớn, cấu trúc phân tử nó rất là lớn và nó sẽ cấp ẩm ngay tức thì trên bề mặt da của chúng ta, cho các bạn cảm giác dễ chịu và cảm giác làn da của chúng ta mịn màng. Nhưng cái hyalurosan này thì nó lại có nhược điểm là nó dễ bay hơi và cấu trúc phân tử nó lớn thì nó chỉ trên bề mặt da thôi và nó không thể nào xuống được bên dưới. Đến tầng tiếp theo của chúng ta là tầng Hyalu-VLP. VLP thì có cấu trúc phân tử nhỏ hơn hyalurosan và nó sẽ tạo một lớp màng chống rửa trôi trên làn da của chúng ta. Nó đã tạo ra cái feeling mềm mượt trên bề mặt da của chúng ta rồi, nó còn tạo một lớp màng chống rửa trôi trên bề mặt da của chúng ta. Tiếp theo là đến 2 tầng bên dưới, đó là Hyalu Repair và Hyalu Oligo. Hyalu Repair thì sẽ sửa chữa cái màng bảo vệ làn da của chúng ta, như chúng ta đã tìm hiểu ở trên, nó len lỏi và nó sửa chữa cái cấu trúc da sập sệ của chúng ta ở đây. Và tiếp theo là Hyalu Oligo. Hyalu Oligo thì nó len lỏi xuống bên dưới tận bên dưới biểu bì của chúng ta để cấp ẩm, nhưng mà nó không chỉ dừng lại ở việc cấp ẩm mà nó còn giúp chúng ta khóa ẩm ở bên trong làn da của chúng ta. Chúng ta có thể thấy trên slide này là Lock the moisture inside the skin, thì nó sẽ khóa ẩm bên trong và sẽ cho làn da của chúng ta giữ ẩm tốt hơn. Thì chính vì thế nên các bạn thấy rằng là cái sản phẩm này được sự kết hợp của 4 loại phân tử HA này thì nó sẽ bảo vệ làn da của chúng ta không chỉ với làn da khô. Làn da khô thì nó sẽ cấp ẩm tức thì, các bạn sẽ thấy da của các bạn nó sẽ giải quyết cái vấn đề da khô tức thì. Và đối với ngay cả với các làn da mà các chị em bị lão hóa rồi, sau độ tuổi 25 chúng ta bắt đầu bước sang độ tuổi lão hóa rồi, thì cái Hyalu Repair này nó sẽ giúp các chị kéo dài tuổi thanh xuân như thế nào và hạn chế cái tình trạng là lão hóa da như thế nào. Bên cạnh đó thì đối với các chị em da dầu có thể sử dụng được không ạ? Đối với chị em da dầu thì làn da các chị em, đó là làn da của chúng ta, các chị em biết rằng cái cơ chế cấp dầu trên da ấy, đó là khi mà da chúng ta ở tình trạng mất nước, thiếu nước thì nó sẽ cấp dầu nhiều hơn, nó sẽ tiết dầu nhiều hơn. Và khi chúng ta len lỏi vào cấu trúc bên trong chúng ta cấp ẩm từ bên trong đến lớp màng chắn đến lớp bên ngoài thì nó sẽ tiết ra cái tín hiệu cho tuyến dầu của chúng ta là làn da chúng ta đủ ẩm rồi và không cần tiết dầu thêm nữa. Và nhờ cái tín hiệu đó, nhờ cái việc cấp ẩm đầy đủ đó thì làn da của chúng ta nó sẽ hạn chế cái tình trạng tiết dầu, và khi dầu tiết ít đi thì lỗ chân lông của chúng ta sẽ không phải hoạt động quá nhiều và từ đó sẽ giúp làm xe cái lỗ chân lông của chúng ta. Mặt khác thì bạn thấy rằng là khi làn da của các bạn thiếu nước, cấu trúc da của các bạn sập sệ thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là lỗ chân lông của chúng ta to ra. Nhưng khi chúng ta sử dụng Hyalu Repair để chúng ta cấp ẩm cho nó rồi, chúng ta sửa chữa cấu trúc da của chúng ta rồi thì làn da của chúng ta nó sẽ được đẩy đầy lên và từ đó lỗ chân lông của chúng ta cũng nhỏ đi. Vì thế đối với em Hyalu Repair Serum này thì nó có tác dụng và công dụng khá là toàn diện cho gần như là mọi loại da của chúng ta. Da khô chúng ta cũng có thể sử dụng được, da dầu chúng ta cũng có thể sử dụng được, và đặc biệt là da lão hóa thì chúng ta lại càng nên sử dụng. Và các bạn thấy đây là công dụng của 4 cái loại hyaluronic acid được sử dụng trong cái em Hyalu Repair Serum của chúng ta. Nhỏ như thế này thôi nhưng nó đều được sử dụng bởi những loại nguyên liệu rất là đắt tiền. Nếu như cái Hyalurosan các bạn thường sử dụng với giá rất là rẻ thì cái Hyalu Oligo và Hyalu Repair len lỏi vào bên dưới
dưới này lại có giá thành rất là cao. Giá cao nhưng công dụng của nó với làn da của chúng ta thì cực kỳ nhiều. Chính vì điều đó nên giá thành của em nó trở nên cao hơn so với những loại hyaluronic acid thông thường. Trên đây là bài giới thiệu cái slide của Ngân chia sẻ cùng với các bạn cái cơ chế hoạt động và cơ chế giúp các bạn sửa chữa các làn hư tổn trên làn da của các bạn với Hyalur Repair và Hyalur Repair Serum. Thì hy vọng là những bài chia sẻ của Ngân sẽ giúp các bạn có thêm những kiến thức về những loại hyaluronic acid mới, cũng như là có thêm những gợi ý cho các bạn trong cái công cuộc tìm kiếm những loại chế phẩm có chứa hyaluronic acid phù hợp cho làn da của các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.